Người đàn ông này thật lợi hại, bằng vào sức mạnh của chính mình, hạ gục hàng chục tên côn đồ bằng tay không. Anh ấy không phải là cố gắng thể hiện, mà là vì người đồng đội đã hy sinh. Chỉ vài giờ trước, nhiều máy xúc khổng lồ đang điên cuồng phá hủy. Họ bất chấp lời cầu xin của gia đình liệt sĩ, chuẩn bị san bằng cả nhà lẫn người. Đột nhiên máy xúc dừng lại. Hóa ra là Lãnh Phong và 4 người đồng đội chạy tới, kịp thời ngăn chặn thảm kịch xảy ra. Nhiệm vụ của họ lần này chính là hộ tống cho cốt của đồng đội về quê hương. Người nhà nhìn cho cốt trên tay, ngay lập tức ngã gục xuống đất. Khi ra đi anh là một người khỏe mạnh, vậy mà khi trở về lại chỉ là đống tro tàn. Lúc này tên quản đốc phía sau đi tới, kiêu ngạo cầm súng dí vào trán Lãnh Phong. Lãnh Phong nhanh chóng cướp lấy súng, một phát đạp hắn ngã ra đất. Mắt thấy quản đốc bị đánh, bọn đàn em xung quanh lập tức xông lên. Cảnh sát ngay sau đó cũng có mặt, vừa đến nơi đã thấy người cứ bay vèo vèo lên nóc xe của mình. Tên quản đốc khập khiễng đi về phía trước, đắc ý nói với Lãnh Phong: "Sao mày không đánh chết tao đi? Vì lúc mày không có ở đây, xem tao hành hạ họ thế nào." Thế này cũng quá lắm rồi. Lãnh Phong không chịu được nữa. Anh tháo khẩu súng ra, cởi bỏ mũ, một cú đánh mạnh đáp ứng mong muốn được chết của hắn. Sau lần này, Lãnh Phong đã bị trừng phạt nặng nề, bị buộc phải rời khỏi quân ngũ và bị giam trong tù 3 năm. Người yêu của anh là Long Tử Vân phải đi biên giới chấp hành nhiệm vụ. Trước khi đi, cô đã để lại đơn xin kết hôn cho Lãnh Phong. Cô hy vọng anh sẽ ký vào tờ đơn này. Cứ nghĩ đó là một tình yêu hoàn hảo, nhưng không ngờ tin vui lại thành tin buồn. Tiểu Vân vô tình bị địch bắt đi trong lúc làm nhiệm vụ và hoàn toàn bị mất dấu vết của cô ấy, chỉ còn lại một viên đạn có hoa văn. Sau khi ra tù, Lãnh Phong để tìm kiếm tung tích của Tiểu Vân đã theo con tàu chở hàng đi khắp nửa châu Phi, hỏi thăm rất nhiều nhưng vẫn không có tin tức gì. Sau đó, anh làm viên đạn thành mặt dây chuyền luôn mang theo bên mình. Ở châu Phi, anh được một cậu bé da đen nhận là cha nuôi. Khi Lãnh Phong và một số người dân địa phương đang tổ chức tiệc tùng trên bãi biển thì bị tấn công bởi lực lượng nổi dậy nhằm lật đổ châu Phi. Lãnh Phong đưa theo con nuôi trốn vào một siêu thị, nhưng không lâu sau đó đã bị phiến quân phát hiện. Bọn họ tùy ý bắn chết dân chúng trước mặt Lãnh Phong. Lãnh Phong không thể ngồi yên. Nhân cơ hội một tên không chú ý, anh liền cướp lấy súng của hắn. Bằng tài thiện xạ chính xác, anh nhanh chóng giải quyết một số tên lính. Sau khi hết đạn, anh trực tiếp biến súng thành gậy, thể hiện kỹ năng cung phu Trung Quốc vô cùng nhuần nhuyễn, tiêu diệt hết đám lính trong cửa hàng. Chủ siêu thị khuyên anh nên lánh nạn ở đại sứ quán Trung Quốc. Lãnh Phong đưa theo mọi người bắt đầu chạy trốn. Phiến quân vô cùng tàn bạo, những người kém may mắn đều bị chúng giết chết. Hỏa lực của đối phương mạnh mẽ, quân đội chính phủ không phải là đối thủ. Một quả đạn pháo bắn về phía Lãnh Phong, anh nắm lấy hàng rào dây thép gai bên cạnh ngăn cản, sau đó ném nó vào xe. Ngay sau đó một chiếc xe buýt ở giữa quảng trường trúng đạn phát nổ, ánh lửa ngút trời. Cuối cùng sau đó bọn họ đã chạy đến cổng đại sứ quán Trung Quốc. Lúc này phiến quân đuổi theo, chĩa súng vào mọi người. Thời điểm quan trọng, lực lượng cảnh sát vũ trang Trung Quốc bước ra, mọi người cũng được giải cứu. Sau khi chính phủ Trung Quốc nhận được tin, lập tức điều động hải quân ở phía Nam Ấn Độ Dương, vội vã đến châu Phi để thực hiện nhiệm vụ sơ tán người dân. Lãnh Phong và những người khác thuận lợi lên tàu. Nhưng con nuôi của Lãnh Phong vừa nghe nói tàu sẽ đi đến Trung Quốc, liền nhanh chóng chạy đi, bởi vì mẹ cậu vẫn còn bị mắc kẹt trong một nhà máy. Lãnh Phong cũng nghe được thông tin 47 người Trung Quốc cũng đang bị mắc kẹt ở đó. Ngoài ra còn có tiến sĩ Trần đang là mục tiêu hàng đầu của quân phản động, tình hình cực kỳ khẩn cấp, mà không có sự cho phép của Liên Hiệp Quốc, Trung Quốc không thể đưa quân vào nước khác. Điều đó có nghĩa là phải có người làm nhiệm vụ này. Nghe vậy, Lãnh Phong lập tức xin ra tác chiến. Lãnh Phong lái xe chiến đấu, đi ngược chiều trong ngọn lửa chiến tranh. Anh sẽ giải cứu tiến sĩ Trần trước. Lúc này, đất nước đang bị nhiễm virus La Manla, một căn bệnh đặc hữu chết người, mà tiến sĩ Trần đang phát triển một loại vaccine cho La Manla. Chỉ cần có được tiến sĩ Trần, sẽ thay đổi cục diện cuộc chiến. Vì vậy, phiến quân không tiếc tiền thuê một đám lính đánh thuê mạnh nhất châu Âu. Thủ lĩnh cầm đầu gọi là Bích. Hắn ta vô cùng hung tàn. Hắn đã biết được tung tích của tiến sĩ Trần, chuẩn bị mang theo thuộc hạ đi tới đó. Một trận chiến không thể tránh khỏi chính thức bắt đầu. Một người đàn ông vạm vỡ cầm vũ khí, đang ép hỏi tiến sĩ Trần ở đâu. Lúc này một người phụ nữ đứng lên, chủ động thừa nhận mình là tiến sĩ Trần. Nhưng hắn liếc mắt một cái đã nhận ra không phải. Mắt thấy người phụ nữ gặp nguy hiểm, một bác sĩ nam bên cạnh bất ngờ tấn công kẻ thù, thế là bị lính canh bắn chết. Nhưng bọn chúng tuyệt đối không ngờ được người này chính là tiến sĩ Trần. Cô gái kia tên là Rachel đang sơ cứu cho anh ta thì bị một tên bóp cổ định ra tay. Đúng lúc này, một chiếc xe từ bên ngoài lao thẳng vào sảnh. Đó chính là Lãnh Phong, một nữ lính đánh thuê lao vào chiến đấu với anh. Cô ta có thân thủ rất khá nhưng sau cùng vẫn bị Lãnh Phong đánh ngã. Tên cầm đầu thấy em bồ của mình bị đánh liền lao đến. So với hắn, Lãnh Phong có vẻ nhỏ con hơn hẳn, nhưng anh đã nhặt được một khẩu súng và bắn hắn chạy tụt quần. Kỹ thuật bắn súng chính xác cộng với sự dịch chuyển linh hoạt, anh nhanh chóng đến chỗ tiến sĩ Trần. Tiến sĩ Trần dùng hơi thở cuối cùng giao phó con gái cho Lãnh Phong, đó là Pasha, một cô bé người da đen. Lúc này viện quân bên ngoài không ngừng chạy tới. Lãnh Phong lựa chọn vừa chiến đấu vừa rút lui, nhanh chóng lao ra khỏi bệnh viện cùng với Rachel và Pasha. Nhưng lính đánh thuê vẫn không ngừng truy đuổi phía sau. Bọn chúng liên tục tấn công họ từ hai bên. Lãnh Phong với kỹ năng lái xe tuyệt vời, điên cuồng né tránh trong mưa bom bão đạn. Nữ lính đánh thuê nhảy lên đầu xe rút dao ra. Pasha và Rachel phối hợp với nhau,
hất văng cô ta xuống bên dưới. Còn Lãnh Phong để Rachel cầm lái, anh bắn một phát vào bình ga làm nổ chiếc xe phía sau. Cuối cùng cũng thoát khỏi sự truy đuổi của lính đánh thuê. Sau đó Lãnh Phong vì tránh một người qua đường khiến chiếc xe bị lật. Ba người rơi vào khu cách ly phòng dịch. Lãnh Phong không may để vết thương trên tay chạm vào một người nhiễm bệnh. Bên này, quân phản động đã di chuyển mục tiêu đến Pasa. Hắn nghi ngờ cô bé chính là thuốc giải độc, mà hắn cũng điều tra và phát hiện ra người đàn ông đã cứu hai người tên là Lãnh Phong, thuộc lực lượng đặc biệt của Trung Quốc, mà lúc này Lãnh Phong đang đưa theo hai người chạy tới nhà máy Hoa Tư. Nhưng người ở đây có vẻ không chào đón họ, đặc biệt là cậu thanh niên này, Diệp Phàm, đó là con trai của chủ nhà máy. Chỉ thấy anh ta vũ trang đầy đủ, rút khẩu súng ra và đặt nó trên đầu của Lãnh Phong, một bộ dáng rất kiêu ngạo, nhưng còn chưa kịp làm gì đã bị một bác gái hất văng ra xa vài mét. Người này chính là mẹ của cậu bé da đen. Bà ấy rất vui vì nhìn thấy con trai mình vẫn bình an. Lãnh Phong nói với mọi người, ngày mai đại sứ quán sẽ gửi một chiếc máy bay đến đón họ, nhưng quản lý nơi này lại lộ rõ bản chất của mình. Ông ta yêu cầu người Trung Quốc và người châu Phi tách ra, chỉ đưa người Trung Quốc đi, nhưng công nhân Trung Quốc đã sống ở đây nhiều năm, đã sớm cưới vợ sinh con, không thể chấp nhận yêu cầu vô lý như vậy. Mọi người bắt đầu phản đối, nhưng thật ra chỉ có một chiếc máy bay. Lãnh Phong nghĩ ra một kế, ngày mai mọi người sẽ đi cùng nhau, phụ nữ và trẻ em lên máy bay, còn đàn ông đi với tôi. Mọi người lập tức vui vẻ nhảy múa. Tại đây, Lãnh Phong cũng gặp được một người cùng từng là quân nhân giải ngũ, đó là Lão Hà. Họ nhanh chóng thân thiết vì có rất nhiều điểm chung. Tuy nhiên họ không biết rằng đội quân do Bích chỉ huy đã bí mật đột nhập vào đây. Đột nhiên một máy bay trinh sát nhỏ xuất hiện trên bầu trời. Cô bé chỉ tay, Lãnh Phong liếc mắt nhìn lại. Lúc này, tay súng bắn tể đã nhắm ngay Lãnh Phong. Anh nhanh chóng né tránh. Một vụ nổ phá vỡ sự yên bình của bữa tiệc. Mục tiêu của chúng rất rõ ràng, chính là muốn đuổi giết Lãnh Phong. Đúng lúc đó, máy bay không người lái đã Lão Hà bắn hạ. Trong lúc hỗn loạn, một tên lính đánh thuê đã bắt được Pasa. Ngay khi hắn rời đi, đã bị Diệp Phàm cầm súng chĩa vào đầu. Nhưng anh nhanh chóng bị hắn hạ gục cướp mất súng. Nhưng ai ngờ đó chỉ là một khẩu súng đồ chơi. Đúng lúc hắn định lấy súng thật thì bị Lãnh Phong từ trên rơi xuống dùng một cây gậy hạ gục. Tuy hắn to xác nhưng không linh hoạt bằng anh. Sau đó, Lãnh Phong đưa Pasa đến một chỗ an toàn. Tiếp theo anh quay lại hỗ trợ cho những người bên trong. Rất nhiều người đã bị thương, trong đó có cả Diệp Phàm. Lão Hà mặc dù là một cựu chiến binh đã nghỉ hưu, nhưng sự nổi bật vẫn không giảm. Lối chơi linh hoạt và xảo quyệt làm cho tay súng bắn tỉa không thể làm gì được. Lãnh Phong nhanh chóng đến, hai người phối hợp đối phó kẻ thù. Họ nhanh chóng tiêu diệt những tên địch ở đó. Lúc này Lãnh Phong nhanh trí dùng vòi nước cứu hỏa, phá hủy đi những chiếc máy bay không người lái của chúng. Lãnh Phong cũng bị máy bay không người lái bắn trúng, buộc phải trốn dưới gầm xe. Máy bay không người lái bay sát mặt đất, Lãnh Phong nhanh chóng lật lên nóc xe. Sau đó anh nhảy ra biến súng thành gậy, trực tiếp phá vỡ một chiếc máy bay. Mà Rachel và Pasa bên này cũng đã bị một tên lính phát hiện. Cũng may Lãnh Phong đã kịp thời xuất hiện, nhưng trong lúc đánh nhau, anh lại cảm thấy choáng váng. Dường như vết thương trên tay anh đã có vấn đề. Tên kia nhân cơ hội đánh ngã Lãnh Phong. Tuy nhiên niềm kiêu hãnh của một quân nhân đã giúp anh đứng dậy và hạ gục đối thủ. Nhìn thủ hạ lần lượt ngã xuống, Bích quyết định tự mình ra tay. Một số lượng lớn lính đánh thuê bao quanh Lãnh Phong, một làn mưa đạn bắn vào anh. Hỏa lực mạnh trực tiếp đánh sập bức tường. Lãnh Phong rơi vào tuyệt vọng. Lúc quan trọng, Bích đột nhiên nhận được lệnh rút lui. Nhờ vậy Lãnh Phong mới giữ được mạng. Trở về, Bích bị chỉ huy chỉ trích vì dám tự ý hành động tấn công người Trung Quốc. Bích rất khó chịu, thế là hắn trực tiếp giết chết cấp trên, giành được quyền chỉ huy cuộc chiến. Bên này, quản lý của công xưởng lập tức trở mặt với Lãnh Phong, cho rằng những rắc rối hôm nay là do anh mang đến. Hơn nữa, anh ta nghi ngờ anh đã bị nhiễm virus La Mala. Để tránh lây lan cho người khác, cũng như không gây thêm phiền phức cho mọi người ở đây, Lãnh Phong đã chọn cách rời đi. Chỉ có Rachel và Pasa là cùng đi theo anh. Lúc này bệnh của anh đã trở nặng, anh không thể tiếp tục lái xe trong tình trạng như vậy. Mà trời lại đang mưa lớn, họ đành phải tìm một nơi trú ẩn. Ở đây, Rachel đã chữa khỏi bệnh La Mala cho Lãnh Phong. Hóa ra Pasa không phải là con gái của tiến sĩ Trần, mà là một trong những bệnh nhân của anh ấy. Pasa là bệnh nhân bị nhiễm bệnh duy nhất còn sống sót có khả năng miễn dịch. Vì vậy, huyết thanh của cô bé là kháng thể chống lại virus. Bên này tại nhà máy đã bị một số lượng lớn lính đánh thuê bao vây. Mọi người lại gặp nguy hiểm. Lãnh Phong quyết định trở lại nhà máy, giải cứu công nhân bị mắc kẹt. Anh bắt đầu chuẩn bị vũ khí từ những vật dụng sẵn có trong thiên nhiên, chế tạo ra một cái nỏ, rút tai ra để làm mũi tên. Sau đó lại tẩm chất độc lên mũi tên. Cuộc chiến chính thức bắt đầu. Anh dùng nỏ tự chế bắn trúng tên lính gác. Hắn rút ra nhìn, đang định giơ súng bắn thì sùi bọt mép. Lãnh Phong lần lượt âm thầm giết chết mấy tên gác bên ngoài. Anh đến một cửa sổ thông qua ống thép, rồi đâm thẳng vào cửa sổ, nhặt lên một mảnh thủy tinh cắt cổ kẻ thù, thêm một phi tiêu chính xác để giết một tên lính gác. Sau đó nắm lấy một sợi xích sắt khổng lồ, giải cứu Lão Hà. Mọi người thấy anh đến lập tức có khí thế, xông lên phản công. Sau đó Rachel và Pasa cũng mang vũ khí đến cho mọi người. Lão Hà, Lãnh Phong và Diệp Phàm bắt đầu tấn công. Bọn họ phối hợp rất ăn ý, như đã từng chiến đấu bên nhau từ lâu. Rất nhanh,
quân phản động ở đây đã phải đầu hàng. Lão Hà dương cao lá cờ Trung Quốc, còn Lãnh Phong báo cáo với cấp trên về chiến thắng của họ. Sau đó máy bay cứu hộ đã đến, Lãnh Phong để phụ nữ và trẻ em rời đi trước. Nhưng không ngờ khi máy bay cất cánh không lâu, đã bị một quả đạn pháo bắn rơi. Những người bị thương vừa được giải cứu, đội quân xe tăng của Bích cũng tiến vào tấn công. Lãnh Phong không để ý đến an nguy của bản thân, cứu Rachel khỏi biển lửa. Sau đó quay lại chiến đấu với đội quân xe tăng kia. Anh cướp được một chiếc xe tăng của chúng, rồi dùng nó phản công lại quân địch, phá hủy nhiều xe tăng của phiến quân. 3 người nắm lấy cơ hội một phát tiêu diệt kẻ địch. Sau đó anh mai phục trong góc, thấy xe tăng địch đi ra thăm dò, bị anh bắn thành từng mảnh. Lúc này, bọn chúng đã tìm thấy nơi ẩn náu của công nhân, liền lập tức cho khai hỏa. Lãnh Phong và hai người kia kịp thời đi đến. Tuy nhiên khi này họ đã hết đạn, hết cách. Họ đã dùng chính chiếc xe mình đang lái ra làm bia đỡ đạn, và sau đó quay ra húc đổ chiếc xe tăng của địch. Giờ thì họ đã không còn xe tăng chiến đấu nữa, phải dùng đến kế sách mới có thể thắng được chúng. Lãnh Phong đứng phía trước thu hút sự chú ý, còn hai người Diệp Phàm thì dùng móc ngược treo vào đuôi. Lãnh Phong hướng về phía Bích, tặng cho hắn hẳn 2 ngón giữa. Bích tức giận tăng ga tối đa. Ai ngờ bị một kéo mạnh từ phía sau khiến chiếc xe lật nhào. Sau khi bị chơi một vố, Bích tức giận ra lệnh cho quân khai hỏa nhằm chôn sống mọi người. Lúc này, Lãnh Phong không may bị một khối sắt cực lớn trực tiếp đè lên người. Bên phía lão Hà cũng không khá hơn là bao. Diệp Phàm cũng không còn sức chống trả. Mọi người bên trong lúc này chỉ biết cầu nguyện. Lần lượt từng người dân chạy ra đầu hàng đều bị phiến quân giết chết. Lãnh Phong lấy điện thoại ra, ghi lại hình ảnh đó gửi trực tiếp cho chỉ huy. Trông thấy đồng bào của mình bị sát hại, những người lính không kìm được nước mắt. Ánh mắt chỉ huy con tàu rất kiên định, không cần chờ xin phép mệnh lệnh từ cấp trên. Sau khi mục tiêu đã được chọn, chỉ huy hô một từ bắn. Hàng loạt quả tên lửa được phóng ra từ tàu hải quân Trung Quốc, xuyên mây phóng đến vị trí quân phản động. Lãnh Phong nhân cơ hội này để tóm lấy một tên lính, thành công thoát ra ngoài. Anh điên cuồng tiêu diệt hết những tên lính còn sót lại. Lợi dụng lúc hỗn loạn, Bích đã bắn lén anh một phát, nhưng cũng may viên đạn chỉ trúng vào hộp tiếp đạn nên anh không sao. Nhưng anh cũng phát hiện ra hoa văn trên viên đạn này trùng khớp với viên đạn đã lấy đi tính mạng Tiểu Vân. Giờ thì anh đã biết kẻ thù giết người anh yêu là ai. Anh lao đến chiến đấu với tên Bích, nợ máu phải trả bằng máu. Thù mới cộng với thù cũ, anh càng chiến càng ác liệt. Tuy nhiên Bích cũng không phải dạng vừa, cũng là một tên có kinh nghiệm thực chiến rất khá. Hơn nữa hắn còn chơi bẩn, dùng am khí đánh thẳng vào thắt lưng của Lãnh Phong. Một cú đá khác vào đầu gối, đập mạnh Lãnh Phong vào ống thép. Hắn giữ lấy Lãnh Phong, mồm không ngừng làm nhảm. Hắn quên đi sự thật rằng nhân vật phản diện thường chết vì nói nhiều. Lãnh Phong nắm lấy cánh tay đối phương, sau đó dùng chính viên đạn trên cổ mình đâm vào cổ hắn. Phẫn nộ nhiều năm trong khoảnh khắc này phun trào. Tên Bích trực tiếp được lên bàn thờ. Cuộc chiến này cũng đã kết thúc. Khi Lãnh Phong tỉnh lại thì thấy mình đang nằm trong vòng tay của Rachel. Họ đang trên đường để trở về quê hương của mình. Đi ngang qua một cuộc giao tranh giữa quân đội chính phủ và phản quân. Lãnh Phong đứng dậy, buộc lá cờ vào cánh tay bị thương. Dương cao lá Trung Quốc bay phấp phới trong gió. Sau đó, họ trở về trong tiếng reo hò và chào đón của mọi người. Bộ phim Chiến Lang phần 2 cũng kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Xem xong bạn có cảm nghĩ gì? Hãy comment cảm nghĩ của bạn dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Hẹn các bạn trong video ngày mai.